Ngoại truyện 1, hẹn hò nơi sở thú. Em thực sự muốn đến đây à? Khi nghe đối phương chỉ dẫn mình lái xe đến một nơi bí mật, giọng nói của Phinia lộ ra chút ngạc nhiên. Sở thú? Đây được xem là buổi hẹn hò chính thức đầu tiên của hai người họ kể từ khi xác định mối quan hệ. Mặc dù họ từ lâu đã không còn chỉ đơn thuần là bạn bè, trước đây cũng chưa từng có một buổi hẹn hò chính thức nào. Bởi trước kia, họ chỉ là những người, bạn giường, đồng nghiệp cùng làm việc, hoặc có thể gọi là bạn thân có quan hệ thể xác mà thôi. Thế nhưng, kể từ cuộc trò chuyện vào đêm hôm trước, mọi thứ đã hoàn toàn thay đổi. Phinia đã tốn rất nhiều thời gian để làm đối phương nhận ra rằng cô ấy đã không còn là một cô gái nóng nảy, dễ nổi giận và thường xuyên cáu gắt như trước kia nữa. Thậm chí, ngay cả bản thân cô ấy cũng ngạc nhiên về sự thay đổi này. Nếu là trước đây, cô ấy đã sớm bỏ đi và có lẽ trước khi đi còn làm ầm ĩ lên một trận. Vì suy cho cùng, cô ấy vốn dĩ là một cô nàng hư hỏng. Bồ đã từng gọi cô ấy như thế, và thậm chí còn tin chắc điều đó. Bồ luôn giữ khoảng cách với Phinia, và Phinia không trách, vì điều đó vốn đã đúng rồi. Nhưng bây giờ, cô ấy đã không còn là con người như trước kia nữa. Những năm làm việc ở nước ngoài đã dạy cho cô ấy rất nhiều điều, khiến cô ấy tiếp xúc với đủ kiểu người, có người tốt bụng đến cảm động, cũng có người độc ác đến kinh ngạc. Tất cả những trải nghiệm đó đã giúp cô ấy hiểu sâu sắc hơn về cuộc sống và mục tiêu thực sự của bản thân. Và, Bồ chính là một trong những mục tiêu ấy. Trước đây, Phinia thậm chí còn không muốn nhìn thẳng vào con người này. Mỗi lần nhìn thấy khuôn mặt Bùa, là cô ấy lại bực mình. Cô ấy luôn muốn vượt trội hơn Bùa về mọi mặt, thậm chí muốn khiến đối phương càng đau khổ càng tốt. Nhưng khi nhận ra cảm xúc của mình dành cho Bùa, cô ấy sẵn lòng buông bỏ tất cả mọi thù hằn, sẵn lòng khuất phục trước cô gái ấy. Có vấn đề gì sao? Khi Phinia đang tìm chỗ đỗ xe, Bùa quay sang cô ấy với ánh mắt sáng rực hỏi. Em thích đến sở thú, chẳng lẽ Phin không thích? Em không thấy chán hả? Không hề, Bùa vui vẻ đáp lại, em thích ngắm khỉ. Bùa, em sắp 35 tuổi rồi đấy. Phinia bất lực dừng xe lại, Bùa thì vui vẻ nhảy xuống xe, vòng qua phía trước đầu xe nắm lấy tay Phinia, kéo cô ấy tiến về phía quầy bán vé. Nhìn dáng vẻ phấn khởi của Bùa, Phinia sau đó cũng không khỏi mỉm cười. Lâu lắm rồi em không đến đây, Bùa nói với dáng vẻ phấn khích, cảm ơn nhé. Rồi Bùa quay sang Phinia, nhẹ nhàng nói thêm, tiến sĩ Phinia lúc nào cũng tốt với em. Vậy thì nhớ báo đáp Phin thật tốt đấy. Phinia cười, bước theo Bùa. Bùa dừng lại trước một khu chuồng lớn, nơi có 3 con tinh tinh trông giống như một gia đình. Tinh tinh là một trong những loài linh trưởng có quan hệ gần gũi nhất với con người hiện đại, cấu trúc tứ chi rất giống với con người, đặc biệt là bàn tay và bàn chân. Đồng thời, cấu trúc hộp sọ của chúng cũng tương tự con người, chỉ khác là bộ não nhỏ hơn. Tinh tinh di chuyển bằng cả 4 chi, khớp ngón tay tiếp đất và đôi tay đủ mạnh để dễ dàng nắm giữ trái cây và cành cây. Chính vì vậy, tinh tinh mới trở thành một chủ đề nghiên cứu quan trọng trong nhân chủng học, khi nhiều người tin rằng quá trình tiến hóa của loài người có mối liên kết chặt chẽ với các loài linh trưởng. Bùa đứng trước chiếc chuồng, đôi mắt sáng long lanh. Trong khi Phinia cảm thấy việc ngắm nhìn những loài động vật vốn dĩ nên sống trong rừng như thế này có phần không thích hợp. Nhưng cô ấy phải thừa nhận rằng, đối với những đứa trẻ dưới 35 tuổi như Bùa, thì sở thú là một nơi quan sát phù hợp nhất rồi. Bảo cô gái này tự mình đi khám phá trong rừng, rõ ràng là vừa khó khăn mà cũng vừa vô cùng nguy hiểm. Phin vẫn chưa thấy em mang bộ xương tinh tinh kia ra trình bày, mặc dù đã nhận được từ lâu rồi đấy. Xin lỗi, em vẫn đang chờ mã số đăng ký. Bùa trả lời, ánh mắt vẫn không rời khỏi con tinh tinh đang tiến đến gần mình, ánh mắt tràn đầy sự phấn khích. Cô vô thức đẩy nhẹ gọng kính bằng ngón tay, tiếp tục tập trung quan sát những con vật trong chuồng. Phinia đứng bên cạnh chỉ mỉm cười nhìn Bùa, việc đưa một người suốt ngày chỉ biết ở trong phòng thí nghiệm và ở trên giường ra ngoài đi dạo thế này cũng xem như một điều tốt đi. Nếu cứ tiếp tục như trước, cô ấy lo rằng cô nàng đam mê ngủ này sẽ sớm bị làm cho căng thẳng đến mức không chịu nổi mất. So với Bùa, Phinia đã đi qua vô số nơi, nên những điều này chẳng còn gì mới mẻ đối với cô ấy nữa. Ngược lại, phản ứng của Bùa khiến cô ấy cảm thấy thú vị. Bùa dừng lại rất lâu trước mỗi chuồng động vật, chăm chú quan sát và thỉnh thoảng lại dùng phong thái giáo sư quen thuộc để giảng giải kiến thức nền tảng về các loài. Nhưng lần này, Phinia không còn cảm thấy nhàm chán như trước nữa. Những năm trước, khi cô ấy chỉ là bạn cùng lớp với Bùa, chỉ cần nghe thấy giọng của cô gái nhỏ này thôi cũng đủ khiến Phinia cảm thấy phiền rồi. Còn bây giờ, cô ấy tình nguyện đi theo sau Bùa, cùng cô nàng ấy dạo qua từng khu triển lãm. Mà chẳng biết từ lúc nào niềm hạnh phúc vô tận đã len lỏi vào trong trái tim cô ấy, khiến nó cảm thấy ấm áp vô cùng. Hiện tại, Phinia nhận ra cô ấy hầu như ngày nào cũng ở bên Bùa, thậm chí còn nhiều hơn thời gian cô ấy ở một mình nữa. Cô ấy thường thấy mình đi dọc hành lang tầng 3 của phòng thí nghiệm, với mục tiêu rõ ràng chính là phòng thí nghiệm của Bùa, sau đó thì tìm đủ mọi lý do để ở lại đó cả ngày. Chỉ trừ khi có giờ đứng lớp, đến tối, cô ấy lại tìm cơ hội mời Bùa đi ăn, hoặc đơn giản chỉ là dùng bữa tại căn hộ của một trong hai người, khiến cô ấy cảm thấy dường như hai người không hề rời nhau nửa bước. Cũng không có gì ngạc nhiên khi đến ngay cả người bạn thân Phang cũng nhận ra điều này. Có đôi khi, cô ấy tự hỏi liệu điều này có phải là do trước đây hai người luôn đi ngược hướng nhau không, và khi nghĩ đến điều này lại khiến cô ấy không khỏi cảm thấy tiếc nuối với những tháng ngày đã trôi qua. Dẫu vậy, Bùa luôn nói với cô ấy rằng nếu cuộc sống hiện tại khiến con người ta hạnh phúc, thì không cần phải tiếc nuối về quá khứ nữa, và Phinia hoàn toàn đồng ý với điều đó. Đối với Phinia, tất cả những gì cô ấy có thể làm kể từ thời khắc này, chính là yêu Bùa bằng tất cả trái tim mình. Cô ấy yêu Bùa rất sâu đậm mà không hề nghi ngờ gì. Tình cảm này không chỉ đơn thuần là thích, mà là một cảm xúc lớn lao, mãnh liệt hơn rất nhiều lần. Cô ấy phải làm cho Bùa tin tưởng rằng Bùa có thể trao trọn trái tim mình cho cô ấy. Khởi đầu của hai người ban đầu đã đầy màu sắc kỳ lạ. Ngay cả khi nhớ lại lần đầu tiên họ có quan hệ thân mật với nhau, Phinia vẫn thấy điều đó thật sự rất khó tin rồi. Cô ấy không rõ đó là định mệnh hay một lực hút vô hình nào đó đã dẫn họ đến bên nhau trên cùng một chiếc giường. Tuy nhiên, Phinia chưa bao giờ hối hận và luôn hy vọng Bùa cũng sẽ không bao giờ hối tiếc. Phinia tiếp tục bước theo Bùa, cả hai thỉnh thoảng dừng chân, đứng lại ngắm nhìn ở những khu vực triển lãm khác nhau. Bùa dường như đặc biệt quan tâm đến khu vực dành cho động vật có vú, luôn dành thời gian lâu hơn ở đó. Có lẽ đây là thói quen của một nhà nghiên cứu nhân học thể chất.
Công việc của họ thường xoay quanh việc quan sát cuộc sống của những loài động vật này để so sánh với quá trình tiến hóa của con người. Cuộc sống của họ dường như gắn chặt với những nghiên cứu này. Nhưng điều lạ lùng là, Bua chưa bao giờ cảm thấy nhàm chán. Một lát sau, họ đến khu vực ngoài trời của sở thú. Phinia dừng lại, nhìn Bua đang chăm chú ngắm một con hươu đang tò mò nhìn họ. Mặc dù ánh nắng hôm nay khá gay gắt, nhưng may mắn là nhiệt độ tháng này không quá cao, nên việc dạo bước trong khu vực mở của sở thú không khiến ai cảm thấy quá khó chịu. Em mệt chưa, Bua? Phinia bước đến bên cạnh, quan tâm hỏi và đưa cho Bua một chai nước. Bua mỉm cười rạng rỡ và lắc đầu phủ nhận. Cảm ơn Phin nhé. Hươu nhỏ kia thực sự rất giống em đấy. Phinia, nữ tiến sĩ đến từ Anh, chỉ vào một con hươu nhỏ, nói. Nó đang tò mò bước theo một con hươu khác lớn hơn, có lẽ là mẹ của nó. Biểu cảm của nó giống như đang đặc biệt hứng thú với mọi thứ. Phinia mỉm cười nhìn con hươu con đang chăm chú nhìn họ. Ý Phin là em thích đi hóng chuyện của người khác đấy à? Bua hỏi lại, Phin có nói thế bao giờ đâu. Phin vừa nói đó, chỉ là cách nói uyển chuyển hơn thôi. Bua lườm Phinia một cái, liệu hồn với em đấy. Phinia bật cười, vội giải thích. Phin cũng không phủ nhận, có lẽ là do bản năng, một kỹ năng sinh tồn khắc sâu trong gen của chúng ta thì sao? Chuyện gì cũng đổ tại DNA. Bua cảm giảm nói, nếu em chẳng biết gì về thế giới xung quanh, liệu em có sống sót được không? Hay ha, cứ mỗi lần tranh luận với chuyên gia lý thuyết như Phin đều là em thua. Bua giả vờ thở dài, cãi lại Phin thật không dễ dàng gì nhỉ. Hồi trước em đâu có như thế đâu ta, khi ấy, em còn hung hăng, hận không thể lao vào cắn Phin một cái kia mà. Đó là chuyện của quá khứ rồi. Bua vội vàng thanh minh, bây giờ người ta đâu có dám chọc giận tiến sĩ Phin, sợ bị đuổi ra ngủ sofa. Bua bĩu môi, đừng có giả vờ ngoan ngoãn nữa. Phinia vui vẻ nói, ánh mắt tràn đầy ý cười, nhưng thật sự cảm ơn em vì đã đưa Phin đến đây. Phinia thở nhẹ ra một hơi, nói tiếp, mà cũng lạ thật, lần đầu tiên hẹn hò với em lại là ở đây. Nhưng nghĩ kỹ lại, nó cũng khá phù hợp với em đấy chứ. Phin, đây là cố ý châm chọc em, phải không? Bua hiểu ý, giả vờ híp mắt nhìn Phinia, lần sau để Phin chọn chỗ đó, em cũng chẳng còn nơi nào muốn đi nữa. Phin chỉ muốn ở trong phòng thôi. Phinia vờ như nghiêm túc nói, hẹn hò với em, ngoài, trên giường, ra, Phin chẳng còn muốn đi đâu khác. Phin chỉ giỏi nói linh tinh thôi, mặc dù Bua nói vậy, nhưng khuôn mặt cô sau câu nói kia của Phinia đã lập tức đỏ dần lên. Phin nói nghiêm túc đấy, muốn gì thì nói, đâu nhất thiết phải thẳng thắn như vậy chứ. Bua quay mặt đi, không dám nhìn thẳng vào mắt Phinia. Vậy đêm nay Phin sẽ cho em thấy nhé. Phinia, cảm ơn em, Bua. Phinia bất ngờ nói, ánh mắt vẫn không rời khỏi khuôn mặt Bua, tiếp tục nói khẽ cảm ơn em vì đã tha thứ cho Phin. Bua đang nhìn theo con hươu nhỏ vừa đi ngang qua, nghe vậy liền quay sang nhìn Phinia. Dù em từng rất tức giận, nhưng chưa bao giờ ghét Phin. Hơn nữa, Phin cũng đã xin lỗi rồi, sao em không tha thứ cho được? Có lẽ đó là vì chính Bua cũng không thể trốn tránh được tình cảm của mình dành cho Phinia. Có phải cô nàng Bua đã bị nữ tiến sĩ Phinia làm cho mê mẩn rồi không? Ai mới là người cứ mỗi đêm đều muốn đến phòng em ngủ đây? Có người ở cùng không phải rất tốt sao? Có hay không thì em vẫn ngủ được mà. Cũng đúng. Bua sau đó tiếp tục bước về phía trước, tiến đến khu vực sinh sống của một con hổ lớn. Đó là một chuồng kính khổng lồ với lớp kính dày, phía sau là khung cảnh rừng rả với những cây lớn bao phủ. Bua áp sát vào tấm kính, tò mò nhìn con hổ trong chuồng, dáng vẻ như một đứa trẻ khiến Phinia không khỏi bật cười. Bua, cẩn thận đấy, đừng làm kính vỡ. Em biết rồi mà, xem con hổ kia trông giống Phin thật đó. Bua chỉ vào một con hổ cái đang nằm ườn trên mặt đất, trông chẳng hứng thú với bất cứ thứ gì. Giống em hơn ấy chứ, lúc nào cũng chỉ thích nằm song song với mặt đất. Phinia cười đùa nói, vậy thì em giống tất cả các loài động vật trên trái đất này rồi. Con nào chẳng nằm song song với mặt đất kia chứ? Bua đáp lại, nhân loại thì không nha. Phinia cười, thật sai lầm khi đi chơi cùng Phin đó. Bua thở dài, Phin nhìn thấy gì cũng đem ra trêu em. Thôi nào, Phin chỉ đùa thôi, đừng giận mà. Phinia cười cười dỗ dành, em đói chưa, có muốn kiếm gì đó ăn không? Đi thêm chút nữa đi, lâu lâu mới được ra ngoài một lần mà. Hai người cứ thế tiếp tục đi dạo. Bua không có mục đích cụ thể, cô chỉ muốn ra ngoài thư giãn. Việc ngắm nhìn cây xanh và các loài động vật thực sự khiến cô thoải mái hơn rất nhiều. Quan trọng hơn là, cô muốn dành một ngày không ở trong phòng thí nghiệm, văn phòng hay căn hộ của mình, mà chỉ muốn ở bên Phinia. Thực ra, Bua không phải kiểu người thích ra ngoài, công việc mỗi ngày buộc cô dành phần lớn thời gian trong phòng thí nghiệm hoặc lớp học. Từ lúc còn là sinh viên đến khi trở thành giảng viên, cuộc sống của cô gần như không thay đổi. Mỗi sáng rời giường, không lâu sau, cô đã vùi đầu vào nghiên cứu bộ xương người hay linh trưởng trong phòng thí nghiệm. Dù đó không phải điều tồi tệ, nhưng qua thời gian, cô nhận ra kỹ năng giao tiếp của mình dần bị mai một đi. May mắn là bây giờ có Phinia, người thỉnh thoảng sẽ đưa cô đến nhà hàng, quán cà phê, hay như hôm nay là đến sở thú, khiến cuộc sống của cô không còn đơn điệu và nhàm chán nữa. Bua bước chậm lại, lùi phía sau Phinia một chút, ngắm nhìn cô nàng vừa đi vừa ngó nghiêng xung quanh kia mà bất giác nhớ về những kỷ niệm giữa họ từ thuở mới quen biết nhau, khi cả hai còn là đối thủ cạnh tranh, và mãi cho đến lúc mối quan hệ dần thay đổi. Nghĩ đến đây, Bua bất giác mỉm cười, thiết nghĩ Phinia của ngày xưa và bây giờ thật quá khác biệt. Có gì buồn cười à, Bua? Phinia quay lại hỏi khi thấy Bua dừng chân trước chuồng chim hồng hoàng. Cô ấy cũng tò mò nhìn vào bên trong. Không có gì, Bua mỉm cười lắc đầu, em chỉ đang nhớ lại vài chuyện hồi chúng ta còn học cao học thôi. Em không thấy việc chúng ta có được như ngày hôm nay rất kỳ lạ sao? Đúng là có chút kỳ lạ thật, Bua mỉm cười, nhưng với em, đó là điều tuyệt vời nhất. Phin cũng nghĩ vậy, Phinia gật đầu đồng tình. Phin thực sự biết ơn mọi điều đã đưa Phin đến đây, ngay bên cạnh em, Bua à. Vậy thì Phin nên cảm ơn chính mình đi. Bua mỉm cười, hãy biết ơn bản thân mình nhiều hơn. Phinia lặng lẽ nhìn Bua, khẽ nhướng mày. Thật muốn nói với em ngay bây giờ rằng, Phin yêu em. Phinia bất ngờ thốt lên, khiến Bua ngượng ngùng đảo mắt nhìn xung quanh, xác nhận không có ai ngoài tiếng chim hồng hoàng mới đỡ xấu hổ đôi chút. Phinia, lỡ đến đây rồi, thì để Phin nói ngay trước chuồng chim hồng hoàng này nhé. Khóe môi Phinia nở ra một nụ cười ôn nhu. Phin thật là,
Phin yêu em, Bua, Phinia nói, hãy để hai chú chim hồng hoàng kia làm chứng nhé. Cảm ơn, Phinia, cảm ơn vì đã đến bên em. Ngoại truyện 2, lời chúc phúc. Được rồi, Phinia, Bua, vào đây đi. Phó giáo sư tiến sĩ Nitsara mỉm cười, mời hai người vào văn phòng. Phinia khẽ gật đầu, ra hiệu Bua bước vào trước, cô ấy thì đi theo sau và đóng cửa lại. Thưa giáo sư, cô có thể dành ra một ít thời gian cho chúng em được không ạ? Bua lễ phép hỏi, đồng thời len lén nhìn Phinia đang đứng bên cạnh mình. Tất nhiên là được, buổi chiều cô không có việc gì cả. Hai em ngồi đi, giáo sư Nitsara gật đầu, chỉ vào hai chiếc ghế trước bàn làm việc. Bua nhẹ nhàng ngồi xuống ghế đối diện, trong khi giáo sư Nitsara mỉm cười nói, dạo gần đây hai em thường xuyên đến thăm cô cùng nhau quá nhỉ? À dạ, Phinia có chút bối rối. Có chuyện gì sao, các em cứ nói. Thật ra thì, Bua và Phinia trao đổi ánh mắt một lúc, như thể không biết nên bắt đầu từ đâu, em và Phinia nghĩ rằng chúng em nên đến nói chuyện với cô trực tiếp thì sẽ tốt hơn, để cô không phải nghe từ người khác ạ. Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Giáo sư Nitsara nhìn họ với ánh mắt tò mò. Chuyện là, Phinia lúng túng mở lời, do dự không biết phải nên diễn đạt như thế nào cho hợp tình, em và Bua, chúng em hiện đang hẹn hò với nhau, thưa cô. Hẹn hò, giáo sư Nitsara khẽ nhíu mày, im lặng một lúc như để tiếp thu thông tin. Hẹn hò, dạ phải, Phinia trả lời dứt khoát, và cũng không phải là mối quan hệ bạn bè bình thường ạ. Thấy giáo sư vẫn như chưa hiểu rõ, Bua liền bổ sung thêm. À, người phụ nữ trung niên cuối cùng cũng hiểu ra, chỉ sau một lát, bà ấy đã nở nụ cười, cô không nghe nhầm đấy chứ? Dạ không, thưa cô, Bua khẳng định với giọng chắc nịch, chúng em thực sự đang ở bên nhau ạ. Biết ngay mà, viện trưởng bật cười, gần đây, hai em có gì đó rất khác khi ở cùng nhau. Trước đây, mỗi khi hai em ở trong phòng, cô đều phải trông chừng. Không chỉ cô, mà cả các bạn của các em cũng lo hai em sẽ lại cãi nhau bất cứ lúc nào. Thậm chí trong phòng thí nghiệm, cô còn phải tách hai em ra, mỗi người dùng thiết bị riêng nữa mà. Có thật là đến mức đó không ạ? Phinia ngạc nhiên hỏi. Thật đấy, kể từ khi cô trở về từ Panama, nhìn cách hai em cư xử với nhau, cô đã thấy có gì đó rất lạ rồi. Giáo sư Nitsara nói tiếp, nhưng cô không ngờ hai em lại. Cô không phiền chứ ạ? Bua rụt rè hỏi. Sao cô phải phiền chứ? Giáo sư Nitsara mỉm cười trả lời, ngoài việc chúc mừng, thì cô còn có thể làm gì khác nữa đây? Bà ấy nhìn hai cô học trò của mình với ánh mắt dịu dàng. Chúc hai em hạnh phúc, từ giờ, hai em sẽ là trụ cột ở đây, nên đừng cãi nhau nữa, có được không? Chuyện đó chắc chắn sẽ không bao giờ xảy ra nữa đâu ạ. Phinia ngay lập tức trả lời, sau đó quay sang nhìn Bua. Em và Bua đã cãi nhau quá đủ rồi. Cơ mà hai em bắt đầu từ khi nào vậy? Giáo sư Nitsara hỏi. Là sau khi làm việc ở hiện trường vụ tai nạn máy bay ạ. Bua đáp, thì ra là vậy, vậy ra đây cũng chính là lý do em từ chối ở lại bên đó, có đúng không, Phinia? Giáo sư Nitsara hướng ánh mắt về phía Phinia, người vừa khẽ gật đầu. Em biết không, vị giáo sư đó còn đặc biệt gọi cho cô, phàn nàn rằng em không ở lại đó khi bà ấy đã rất mong muốn em ở lại đấy. Thật vậy sao ạ? Phinia gãi đầu, cười ngược, ban đầu, em chỉ định trở về 6 tháng để xem xét tình hình thôi. Nhưng cuối cùng lại không muốn rời đi, cô ấy bẽn lẽn cười, giờ em chẳng muốn đi đâu nữa cả. Đừng tâng bốc người ta công khai trước mặt cô như thế chứ. Viện trưởng bật cười, đúng là phải cảm ơn Bua, nếu không, cô cũng chẳng thể kéo em ấy về đây được. Thưa giáo sư, cô đừng nói vậy mà ạ. Bua lập tức lên tiếng khi được nhắc đến. Em còn có thể đi đâu được ạ? Chỉ cần là giáo sư gọi, em chắc chắn sẽ trở về ngay. Nếu không có cô, cũng sẽ chẳng có Phinia như ngày hôm nay. Về sau, dù có chuyện gì xảy ra, hai em cũng phải giao tiếp cho thật tốt, chứ đừng như trước đây mà dùng xẻng đánh nhau đấy nhé. Phó giáo sư tiến sĩ Nitsara vừa cười vừa dặn dò. Bây giờ, em đã sẵn sàng để Bua đập em bất cứ lúc nào rồi ạ. Phinia cười đùa nói. Thấy chưa, anh nói như thế bảo sao con gái không ai là không thích em, Phinia. Viện trưởng vui đùa nói, Bua, em phải cẩn thận đấy. Ôi, thưa cô đừng nói vậy mà, kẻo Bua hiểu nhầm là đời em tàn canh gió lạnh đó ạ. Phinia cười nói. Vậy là giáo sư thực sự không có ý kiến gì về mối quan hệ của chúng em, đúng không ạ? Bua dè dặt hỏi, em chỉ lo, sợ rằng cô sẽ nghĩ chúng em như vậy là không phù hợp. Đương nhiên là cô phải cảm thấy vui cho hai em chứ. Giáo sư Nitsara dịu dàng nói, khiến Bua thở phào nhẹ nhõm. Thật ra, Bua luôn lo lắng, sợ cô sẽ không đồng ý đó ạ. Phinia nhẹ nhàng nói, sao cô lại không đồng ý cho được, cô còn phải cảm ơn hai em vì đã đích thân đến đây nói với câu chuyện này đấy. Chúng em thực sự rất biết ơn cô ạ, thưa giáo sư. Phinia chắp tay cúi đầu bày tỏ thành ý. Dạo này, hai em có thời gian không? Cô muốn mời hai em một bữa cơm. Lúc nào cũng được ạ, thưa cô. Hai người mỉm cười trả lời. Sau đó, Phinia nhẹ nhàng đặt một chiếc hộp kính với bên trong chính là con bọ hung cổ quý mà cô ấy đã mượn vài ngày trước lên trên bàn để trả lại cho giáo sư. Giữ lấy đi, Phinia. Giáo sư Nitsara nói với giọng điềm đạm, cứ xem như là phần thưởng cô dành cho hai em, cũng như là lời chúc phúc của cô dành cho mối quan hệ của hai em. Nhưng thưa giáo sư, cái này rất quý giá, chúng em không thể nhận được ạ. Bua vội vàng từ chối. Ai bảo là cô cho không đâu. Giáo sư cười, hai em có thể giúp cô làm một vài nghiên cứu để đền đáp. Nhưng mà, nhận lấy đi, nếu không cần nữa, thì bất cứ lúc nào cũng có thể trả lại. Bua chần chừ nhìn sang Phinia, thấy cô ấy gật đầu đồng ý, Bua lúc đó mới nhận lấy. Vâng ạ, cuối cùng, Bua chấp nhận tấm lòng của giáo sư, cô nhận thấy trên khuôn mặt người phụ nữ trung niên luôn hiện rõ nụ cười ấm áp. Nói sao đi nữa cũng thật không thể tin được chuyện của hai em. Giáo sư Nitsara lại mỉm cười nói, về sau, nếu có cãi nhau, đừng động tay động chân với xẻng nữa, cô sẽ thực sự sợ đấy. Dù nói như vậy, nhưng trong ánh mắt của bà ấy không hề có sự lo lắng nào, mà chỉ toàn là niềm vui. Vậy, chúng em xin phép không làm phiền giáo sư nữa ạ. Phinia đứng dậy nói, Bua cũng lập tức đứng dậy theo, cả hai cúi chào giáo sư rồi bước ra khỏi văn phòng. Cánh cửa văn phòng viện trưởng viện nghiên cứu nhân học sinh học vừa mở ra, hai người họ đã lập tức nghe thấy một tràng âm thanh hò reo vô cùng phấn khích. Cuối cùng thì cái ngày này cũng tới rồi.
Phang hét lớn từ hành lang, nơi đang có hơn 10 bạn học, bao gồm một số anh chị khóa trên, cùng đồng loạt vỗ tay chúc mừng. Chúc mừng hai chị nha. En nói lớn, em đã nhận ra từ lâu rồi, biết ngay mà. Em biết cái gì, En? Khuôn mặt Bô thoáng chốc đỏ ửng lên, cô nép ra sau lưng Phinia như thể che giấu sự ngượng ngùng vô cùng tận này. Vừa hay phó giáo sư tiến sĩ Nitsara cũng bước ra ngoài. Ngay từ ngày đầu tiên nhìn thấy Phinia tiền bối trở về là em đã nhận ra rồi. En cười đáp, nhận ra cái gì cơ? Phang hỏi. Là khi hai người họ cùng bước vào trong phòng họp, En dừng lại, nở một nụ cười đầy bí ẩn, giáo sư, cô lúc đó cũng nhận ra, đúng không ạ? Lúc đó, cô còn tưởng hai em lại sắp cãi nhau, mới vội định chạy tới can ngăn. Giáo sư vừa cười vừa hồi tưởng lại, Bô lúc đó thì gần như nằm hẳn xuống bàn, còn Phinia thì vội vàng tiến đến. Trời ơi, xấu hổ quá. Bô giấu mặt vào vai Phinia. Thực sự cảm ơn mọi người rất nhiều. Phinia nói, tối thứ 6 tuần sau, tôi sẽ mời mọi người một bữa cơm nhé. Địa điểm cụ thể tôi sẽ thông báo sau. Cảm ơn chị Phinia. Được rồi, mọi người nên quay lại làm việc đi, đừng để các thầy cô khó xử. Phang nói với đám đông xung quanh, chúc mừng cô bạn thân của tôi nha. Tôi đã lo cho hai người suốt đấy. Cảm ơn cậu, Phang. Phinia nói, đặc biệt là mấy lời khuyên đó. Lời khuyên gì, hai người đang nói cái gì vậy? Bô bất chợt chen vào hỏi. Mình chỉ bày cho Phinia cách làm sao để khiến một người, láo cá, như cậu phải ngoan ngoãn nghe lời thôi, chứ có gì đâu. Nghiên cứu sinh tiến sĩ Phang cười đùa nói, mình đã trực tiếp vạch trần cậu, hỏi thẳng luôn. Vậy mà cậu vẫn cố tình lảng tránh. Ai lảng tránh chứ? Bô lập tức phản bác. Thì đây không phải lảng tránh chứ là gì? Tùy cậu, muốn nói gì thì nói. Mình đã nói rồi mà, nếu hai người cứ cãi qua cãi lại mãi, không cẩn thận sẽ yêu nhau đấy. Phang cười đắc ý, mà cuối cùng đúng là yêu nhau thật ha. Phang cười lớn, cái miệng cậu tồi quá đấy, Phang. Bô nói bâng quơ, này, cậu ăn nói cho đàng hoàng à. Phang, bạn thân của Bua, cũng không chịu thua, đến lúc nào rồi mà còn cố cãi. Thôi được rồi, không nói nữa, mình còn phải chuẩn bị đứng lớp đây. Bua nói rồi bước đi. Phinia, cậu giỏi thật đấy, còn thu phục được cậu ấy. Phang cảm thán, chỉ cần đừng làm phiền cô ấy ngủ là được thôi. Phinia đáp, vẻ mặt hiểu chuyện, cô ấy mà ngủ đủ thì tâm trạng sẽ rất tốt, nói chuyện cũng nhẹ nhàng, không cãi lại hay quấy rầy. Nhưng mà nếu không ngủ đủ thì, phiền lắm, nói gì cô ấy cũng không chịu nghe. Phinia vừa nói vừa lắc đầu. Chỉ đơn giản vậy thôi á. Phinia gật đầu, ngủ là điều cô ấy coi trọng nhất mà. Được rồi, thấy hai người không còn cãi nhau nữa thì tôi cũng yên tâm. Phang gật đầu, giáo sư chắc cũng thế. Xin lỗi vì đã làm cậu phải lo lắng lâu như vậy. Thôi, đừng nói vậy. Phang an ủi, giờ thì mọi thứ đều ổn rồi, chuyện cũ cứ để nó qua đi. Phang vẫy tay tỏ ý không để tâm nữa. Tôi phải vào phòng thí nghiệm xử lý kết quả rồi, không biết khi nào mới xong nữa. Nếu có việc gấp, tôi có thể không nghe điện thoại hoặc trả lời tin nhắn, cậu cứ vào phòng thí nghiệm tìm tôi nhé. Còn nếu không có gì, thì hẹn gặp lại vào tối thứ 6. Lâu như vậy à? Kết quả sẽ có vào buổi tối, có khi phải liên tục mấy đêm liền. Phang giải thích, Phinia, tôi giao cô bạn ham ngủ này cho cậu đấy. Nhớ chăm sóc cậu ấy cho cẩn thận. Nói rồi Phang vỗ nhẹ lên vai Phinia, phải yêu thương cậu ấy thật nhiều đấy nhé. Chuyện đó, cậu cứ việc yên tâm. Phinia cười trả lời. Phang gật đầu, mỉm cười, rồi rời đi. Ngoại truyện 3, yêu em bằng tất cả chân thành. Khi tiến sĩ Busaya có thể thở phào nhẹ nhõm thì đã gần chiều rồi. Vụ việc hiện vẫn đang trong quá trình điều tra, dù mọi chuyện xảy ra đã lâu cho đến hiện tại vẫn đang được tiếp diễn. Tuy nhiên, đã đạt được nhiều tiến triển và vụ án sẽ sớm khép lại. Trên thực tế, các vụ tai nạn máy bay ở Thái Lan rất hiếm, nên đương nhiên sẽ thu hút sự chú ý của giới truyền thông và công chúng. Tại nơi ở của Ramesh đã phát hiện thêm bằng chứng mới. Hôm qua, cảnh sát gọi điện thông báo với Bua, cho biết hung khí dùng để sát hại Wisrut là một cây búa, và đúng như Bua đã suy đoán trước đó từ những vết nứt trên xương hàm. Vết nứt lan tỏa từ vùng trung tâm ra ngoài, cho thấy hung khí phải tập trung lực vào một điểm mới có thể làm vỡ xương. Bua lúc này tin chắc kẻ đó sẽ bị trừng phạt vì tội cố ý giết người. Bua từng nói rằng sự tiến hóa của con người được thúc đẩy bởi hàng tỷ năm của dục vọng và lòng tham. Ý nghĩ này luôn tồn tại trong tâm trí cô, càng học hỏi và có thêm kinh nghiệm thực địa, cô càng cảm thấy điều này là thực tế. Con người được cấu thành bởi dục vọng, dù những dục vọng này thúc đẩy sự phát triển vật chất, nhưng sự phát triển tinh thần lại đang suy thoái. Để đạt được điều mình mong muốn, con người sẵn sàng đánh đổi mọi thứ. Từ khía cạnh tích cực, con người tiến hóa, đổi mới liên tục, xã hội cũng tiến bộ, nhưng về mặt tiêu cực, xã hội đang dần suy đồi. Dường như sự tiến hóa của loài người đã bỏ qua sự trưởng thành của tâm hồn. Bua nhận ra, bản thân sẽ không sa ngã vì dục vọng đến mức thấp kém như vậy. Khi Bua còn là một nghiên cứu sinh tiến sĩ, cô cũng từng lạc lối trong những điều tương tự. Có lẽ đó chính là lý do khiến cô đối đầu với Phinia, cô nghĩ rằng Phinia và mình là cùng một kiểu người. Ý nghĩ này nảy sinh từ năm đầu tiên, tạo nên khoảng cách lớn giữa hai người họ. Cả hai đều khao khát xuất sắc trong kiến thức và năng lực, không ngần ngại làm mọi thứ để đánh bại đối phương. Điều này có lẽ cũng sẽ ảnh hưởng đến sự biến đổi tiến hóa của nhân loại trong hàng nghìn năm tới. Nghĩ đến đây, Bua chỉ có thể thở dài chấp nhận thực tế không thể phủ nhận. Chỉ có trời đất mới biết được đích đến cuối cùng của nhân loại là gì. Nếu hiện tại cô có thể làm hết sức mình để cống hiến cho đồng loại, thì cũng đủ rồi. Bua lấy từ trong tủ ra một khay bạc chứa đầy đất sét tạo hình, cùng với những dụng cụ để tái tạo khuôn mặt 3D. Công việc của cô, với tư cách là một người đồng hành cùng nhân loại, vẫn chưa hoàn thành, nhưng cũng đã sắp xong rồi. Trong 2 tháng qua, cô gần như đã hoàn thiện bước tái tạo khuôn mặt của người đàn ông vô danh tên Wisrut. Mỗi lần thêm một mảng đất sét lên cấu trúc xương mặt, dường như gánh nặng trên vai cô lại nhẹ bớt đi phần nào. Hoàn toàn trái ngược với cảm giác khi lần đầu tìm thấy hộp sọ của anh ta tại hiện trường vụ tai nạn máy bay. Dù không thể xóa nhòa sự thật anh ta đã bị sát hại một cách tàn nhẫn, hộp sọ bị ướp xác để che giấu xác chết, nhưng việc bắt được thủ phạm cũng đủ khiến cô phần nào cảm thấy nhẹ lòng. Thủ phạm là một người có mối quan hệ gần gũi với anh ta. Chính tâm trí của chúng ta mới là thứ đáng sợ nhất, vẻ bề ngoài không thể phản ánh được trạng thái bên trong.
Bồ cố gắng xua đi những suy nghĩ vô ích và tập trung vào công việc trước mắt. Từ khi tốt nghiệp, cô đã quên đi phần lớn những điều đã học. Nhưng ít nhất, sự việc đau lòng lần này đã cho cô hiểu rằng những năm tháng học hành vất vả cuối cùng cũng mang lại giá trị, giúp ích cho người khác. Với tư cách là một nhà nghiên cứu nhỏ bé, đó chính là tất cả những gì cô mong muốn. Cạch, cánh cửa phòng thí nghiệm mở ra. Bồ không quay lại nhìn, bởi vì cô biết chỉ có một vài người sẽ đến đây. Tiến triển đến đâu rồi, hoa sen nhỏ? Phinia từ phía sau hỏi Bồ. Tự xem đi, đừng có hỏi em. Bồ chăm chú nhìn khuôn mặt được làm thủ công bằng đất sét kia. Au, chẳng lẽ Phin không được hỏi sao? Nếu Phin đến đây chỉ để quấy rầy em, thì Phin ra ngoài đi. Bồ ra hiệu bằng tay. Trưởng phòng thí nghiệm của Phin hôm nay sao lại hung dữ thế? Vì phó viện trưởng lúc nào cũng khiến em tức giận. Bồ đáp lại, này, Phin làm gì đó? Bồ hỏi người đang đứng bên cạnh mình. Chẳng lẽ Phin cũng không được nhớ em sao? Phin, Bồ gần giọng, sau đó mỉm cười thay đổi thái độ, tiến sĩ Phin hôm nay sao lại có hứng thú quá vậy? Phin có chuyện muốn bàn, giáo sư hôm qua nói muốn mở một khóa học bổ sung, em nghĩ sao? Nói với bà ấy là trong 2 năm tới khoan hãng mở thêm khóa học, đợi Phang tốt nghiệp đi đã. Bồ trả lời, em hiện tại còn đang cố gắng xoay sở để chuẩn bị cho việc giảng dạy, thêm một khóa nữa chắc em gục mất. Thế còn nhận thêm thực tập sinh thì sao? Em có thể xoay sở không? Phinia hỏi, Phin nghĩ nếu từ chối giáo sư sẽ không hay lắm. 2-3 thực tập sinh thì được, nhưng Phin phải chịu trách nhiệm giám sát họ. Phin tất nhiên sẽ là người giám sát rồi. Phó viện trưởng Phinia nói, nếu giao hết cho em, khả năng họ thực tập mãi mãi không xong mất. Được rồi, tha cho em đi. Trưởng phòng thí nghiệm Busaya than phiền, từ khi tốt nghiệp đến giờ, em còn chưa được nghỉ ngơi. Thực sự là đã quá đủ rồi. Cũng có khác gì đâu, em chỉ biết ngủ thôi mà. Đó là tài năng của em đấy. Người nghiện ngủ tự hào ưỡn ngực, nếu không như thế, em có lẽ đã không thể trụ được lâu như vậy rồi. Rồi, Phin tin em. Phinia nói, rồi tiến đến gần hơn một chút, tiến triển đến đâu rồi? Phinia nhìn chiếc hộp sọ đã hoàn thành khoảng 80%. Dự tính không quá 2 tuần nữa. Busaya ước lượng. Ồ, Phin muốn thảo luận với giáo sư về việc trưng bày nó cho những người quan tâm xem, em thấy sao? Vì anh ta không có người thân, Phin cũng không biết phải đặt nó ở đâu nữa. Cũng tốt, xem như là một mẫu vật tử thi. Hơn nữa, những tác phẩm điêu khắc tái tạo thủ công như thế này bây giờ rất hiếm. Phinia nói thêm. Bồ im lặng, gật đầu đồng tình. Hay là em giúp Phin nói chuyện với giáo sư đi. Sao lại là em nữa? Giáo sư thích nghe em hơn mà. Phinia giải thích. Bây giờ bất cứ điều gì tiến sĩ Phinia nói đều nghe có vẻ tốt đối với em nhỉ. Phin thực có sức hút quá đấy, Bồ lẩm bẩm. Điều đó, em rõ hơn ai hết mà nhỉ. Phinia đảo mắt, rồi kéo một chiếc ghế cao đến ngồi xuống cạnh chiếc tủ. Cô ấy đặt tập tài liệu xuống, sau đó lấy ra một cây bút đỏ. Đang làm gì đó, Phin? Sửa bài tập của sinh viên. Về văn phòng của Phin mà làm đi. Busaya xua tay đuổi. Phin không thể làm việc ở đây à? Phin làm em mất tập trung đấy. Thì em cứ làm việc của mình đi. Phin chỉ ngồi đây sửa bài thôi. Mức độ tập trung của em kém tới vậy à? Busaya nhíu mày nhìn qua nhìn lại, nhận ra Phinia không có ý định rời đi, cô mới quyết định di chuyển khuôn mặt đang làm dang dở của mình sang một góc khác, cách xa khỏi Phinia. Thấy vậy, Phinia chỉ mỉm cười nhìn Bua, khóe môi hơi nhếch lên một chút. Phin thực sự rất nhớ em đấy, người gây rắc rối này nói, khiến Bua trừng mắt nhìn. Đừng làm phiền sự tập trung của em. Busaya vờ như nghiêm giọng, nhưng không nhịn được mà mỉm cười. Vậy mà sau đó lại vội cúi đầu giấu đi, lúng túng chỉnh lại kính. Riêng Phinia thì đứng dậy, kéo ghế lại gần Bua thêm một chút nữa. Chỉ muốn ở bên cạnh em thôi, hứa không làm phiền. Ngày nào Phin chẳng ở bên em. Đúng, nhưng mà, Phinia làm ra vẻ mặt ngây thơ, Phin muốn nhìn em làm việc. Cô ấy chỉ tay vào chiếc hộp sọ, nó làm Phin nhớ đến bài thi về cơ mặt, đầy đủ các cấu trúc. Học từ ai đây? Chính là người quyền lực nhất trong ngành, bài thi dĩ nhiên phải khó rồi. Đúng vậy thật, cô tiến sĩ trẻ đến từ Anh gật đầu, em mà có thi với bất kỳ ai cũng không thành vấn đề, ở đâu cũng thế, phải không? Có thể, Bồ trả lời đơn giản rồi quay lại công việc trước mắt. Cô cẩn thận đắp thêm đất sét tượng trưng cho cơ trán. Phin có thể dùng nó lúc đứng lớp không? Im lặng một lúc rồi Phinia mới lên tiếng. Yên lặng đi, Bồ trừng mắt nhìn Phinia một cái, khiến Phinia bật cười. Được rồi. Phinia giơ hai tay lên, giả vờ đầu hàng. Xin lỗi, Phin quên mất, rồi cô ấy lại chăm chú nhìn khối đất sét nhỏ khoảng 3 cm. Phin, tiếng gọi của Phang làm cả hai giật mình. Bồ không nhịn được mà phàn nàn. Phang, cậu làm bọn mình giật thót đấy. Trưởng phòng thí nghiệm Busaya trách cứ cô bạn thân của mình, trong khi cô nàng ấy vẫn đi vào với vẻ mặt thản nhiên. Chúc cậu thi đậu, kèm theo điều kiện phải sửa luận án thêm 3 tháng nữa, nhé. Bồ nhắc đến kỳ thi tốt nghiệp của nghiên cứu sinh, nếu vượt qua vô điều kiện thì có thể nộp luận án và xin tốt nghiệp ngay, nhưng nếu vượt qua có điều kiện, hội đồng sẽ yêu cầu sửa luận án hoặc kết quả nghiên cứu trong 3 tháng trước khi nộp lại. Ý là tốt nghiệp sẽ chậm hơn một chút. Cậu bớt nói cho sang cái miệng đi, Busaya. Phang lập tức đáp trả. Có chuyện gì thế, cô gái? Đã sẵn sàng cho kỳ thi chưa? Phinia cười hỏi. Phin, làm ơn tham gia hội đồng kiểm tra của tôi đi. Tôi á? Phải, Phang chắc địch nói, đừng làm khó tôi trên lớp, cùng là bạn bè của nhau hết cả mà. Cái đó với cậu thì dễ quá rồi còn gì, Phang. Bua lên tiếng, thế còn hội đồng bên ngoài thì sao? Hôm nay mình sẽ đi gặp giáo sư, không biết bà ấy sẽ chỉ định ai. Nhưng giờ phút này, khả năng bất kỳ ai cũng có thể. Phang, người sắp trở thành tiến sĩ trả lời với một chút không chắc chắn. Cậu cứ chỉ hoãn, lông bông mãi, Bua phàn nàn, nhìn Phinia cầm bút ký tên, chính thức tham gia hội đồng xét tốt nghiệp vào tháng tới của Phang. Sắp xong rồi, mình đã phát ngán mỗi khi nghe cậu cằn nhằn rồi. Tưởng chuyện kia xong sẽ khiến cậu bớt nói một chút chứ. Phang trêu chọc, làm hai má Bua đỏ dần lên, vội quay trở lại công việc của mình. Phinia mỉm cười, trao đổi ánh mắt với Phang đầy ẩn ý. Cậu ấy cũng lắm lời với cậu y như vậy à, Phin? Đừng hỏi tôi, hai người thân thiết hơn tôi nhiều. Phinia nói, cẩn thận kiểm tra tài liệu của hội đồng tốt nghiệp trước khi ký tên. Xong rồi, phó viện trưởng Phinia đưa lại tài liệu cho Phang. Hy vọng cậu sẽ vượt qua mà không có điều kiện nào ha.
Bua lúc này mới lên tiếng. Amen, bạn hiền, nếu mình phải qua có điều kiện, mình sẽ dán cái miệng của cậu lại đó, Bua. Phang nói với cô bạn đang bỏ bơ mình kia. Riêng Bua chỉ đáp lại bằng một ánh nhìn chằm chằm. Cậu càng ngày càng khó chịu đấy. Phang nhìn chiếc hộp sọ trước mặt Bosaya, hỏi, nghe nói cậu sẽ làm một bản chiếu 3D à? Vì ở đây có một nhà tài trợ lớn, này. Bua chỉ vào Phinia. Đừng có chiều cậu ấy quá, Phin, tôi hình như không thích cậu của hiện tại cho lắm, tôi thích cậu của ngày xưa hơn. Câu nói khiến Phinia bật cười, tiến sĩ Phinia bây giờ làm cô bạn nghiện ngủ của tôi vui vẻ quá mức rồi. Tôi lại thích lúc cậu ta nghe thấy tên của cậu sẽ thực đến mức phát điên cơ. Mình bây giờ đang cáu đấy. Bua cố tỏ vẻ nghiêm túc, đi mau đi để người ta còn làm việc. Bua vẫy tay đuổi Phang, người đang cười lớn rồi rời đi. Cậu ấy nói thật đấy à, hoa sen nhỏ. Sau khi Phang rời đi, phó viện trưởng Phinia hỏi. Cái gì? Giọng Bua ngắn gọn, mắt không rời khỏi công việc. Cô cẩn thận làm phẳng bề mặt đất sét bằng chiếc bay nhỏ. Cậu ấy nói khi có Phin ở bên em, trông em rất vui. Đừng có tin lời cậu ấy. Bua mơ hồ trả lời. Nếu đó là thật, Phin sẽ vui lắm đó. Sau đó, cả hai rơi vào im lặng. Chúng ta đều muốn ở một nơi khiến bản thân cảm thấy hạnh phúc, hoặc ở bên người khiến mình hạnh phúc, phải không? Bua lên tiếng. Phải, chỉ vậy thôi à? Phinia hỏi. Phin không thấy kỳ lạ sao? Bosaya nhìn vào mắt Phinia, hỏi. Người từng khiến em căng thẳng đến cực độ, giờ lại là người mang đến cho em sự an ủi. Phinia bất giác xúc động trước lời nói đó. Trước đây, mỗi khi có vấn đề gì, Phin chính là nguyên nhân. Còn bây giờ, khi em gặp vấn đề, Phin lại là nơi em tìm đến để trú ẩn. Phinia lắng nghe, khóe môi nở ra một nụ cười ấm áp. Phin rất vui khi nghe em nói vậy, Bua à. Đừng nói quá đấy, giọng Bua có hơi lạnh lùng, rồi vội quay lại công việc như để che giấu đi khuôn mặt đang đỏ lên của mình, sau đó nhận thấy Phinia tiến đến gần hơn, rồi lại nghe thấy giọng nói của đối phương. Phin hứa, Phin sẽ là một đứa trẻ ngoan, luôn đối tốt với hoa sen nhỏ. Tiến sĩ Phin của em phải nên như vậy. Phin sẽ không bao giờ làm tổn thương người cô ấy yêu. Phinia nói với giọng chắc nịch, Whisserud sẽ là nhân chứng cho chúng ta, người đã mang chúng ta đến làm việc cùng nhau, giúp chúng ta đòi lại công lý cho anh ấy. Phải nhớ những lời Phin vừa nói đó, giọng Bua xen lẫn một chút nghẹn ngào. Chắc chắn rồi, Phin sẽ không bao giờ quên. Mau đi làm việc của Phin đi. Phin sẽ không bao giờ làm tổn thương em, hoa sen nhỏ à. Khuyến cáo mọi người nên đeo tai nghe trước khi bắt đầu nhé. Ngoại truyện 4, nồng nhiệt dưới làn nước hát cộng. Cánh cửa trắng của phòng tắm chậm rãi mở ra, Phinia bước vào, trên người chỉ quấn một chiếc khăn tắm nhỏ, mái tóc màu nâu sẫm được búi thành đuôi ngựa gọn gàng ở phía sau. Đúng là bé con ham ngủ. Phinia tiến đến gần bồn tắm lớn đủ rộng cho hai người, nhận ra, bạn giường của mình đã dựa lưng vào tường phòng tắm ngủ thiếp đi từ lúc nào. Luôn có thể ngủ ở bất cứ đâu, bất cứ khi nào. Cô ấy lắc đầu, khẽ mỉm cười đầy cương chiều. Sau đó, Phinia tháo chiếc khăn tắm ra, định ngâm mình trong bồn tắm cùng người yêu thư giãn. Nhưng, chỉ ngay khi cô ấy vừa đặt chân xuống bồn, Bua đã hé mở đôi mắt ngái ngủ của mình ra. Phin, Bosaya khẽ gọi, rồi kéo Phinia đến ngồi xuống trước mặt cô, đồng thời để lưng cô ấy dựa vào ngực mình cùng gối đầu lên vai. Xin lỗi, em chỉ nghĩ đến công việc rồi ngủ quên lúc nào không hay. Không sao mà, Phinia nói, nhờ vậy, Phin mới có cơ hội tắm chung với em. Nói rồi, Phinia rúc vào lòng Bua hơn, hơi thở ấm áp khẽ lướt qua cổ Bua. Thân mật như thế này, là muốn gì đây hả, sếp? Phin chẳng muốn gì cả. Phinia trả lời, chỉ muốn em thôi. Rồi tay Phinia nhẹ nhàng vuốt ve khuôn mặt của người yêu. Đôi môi của họ chậm rãi tìm tới nhau. Có được không? Phinia thì thầm hỏi, nhưng cuối cùng vẫn không thể kìm lòng mà hôn môi Bua thêm một lần nữa. Đôi khi, Phinia cảm thấy sự mê đắm của mình dành cho Bua thật đáng sợ. Nghĩ kỹ lại thì, từ khi họ lần đầu tiên trở thành người yêu của nhau, hình bóng của Bua chưa bao giờ rời khỏi tâm trí cô ấy. Có thể trong mắt Bua, cô ấy trông hơi ngốc, nhưng ai mà thèm quan tâm chứ? Mọi thứ của em đều đã thuộc về Phin từ lâu rồi. Bua khẽ thì thầm bên tai. Thật sao? Phin hiểu em hơn bất kỳ ai mà, không phải sao? Bua đáp. Dù đang trò chuyện, nhưng đôi môi của Phinia vẫn không hề rời khỏi môi Bua, khiến Bua cảm thấy nước trong bồn tắm như đang ấm lên vì sự thân mật của họ. Nhưng mọi thứ cũng chỉ vừa mới bắt đầu. Rõ ràng, việc Phinia tắm bồn không đơn thuần chỉ là tắm. Và, điều đó cũng chẳng có vấn đề gì, bởi vì Bua cũng khao khát Phinia, hệt như cách Phinia dành sự khao khát đó đối với Bua vậy. Họ dường như sinh ra là để dành cho nhau. Người, bạn, thù địch ngày nào giờ đây đã trở thành người yêu của Bua, và Bua tin chắc bản thân sẽ yêu cô ấy hết lần này đến lần khác mà không một chút nghi ngờ. Phinia là một cô nàng vô cùng quyến rũ, Bua không phủ nhận điều đó. Dù là tri thức, năng lực hay vẻ ngoài khác biệt với người Đông Á điển hình, thì tất cả đều khiến cô ấy càng trở nên hấp dẫn hơn trong mắt Bua. Mặc dù Bua là người cuối cùng đáng lẽ nên rung động trước đối với Phinia, nhưng dù sao đi nữa thì, ngay tại thời khắc này đây, cô cũng đã cùng Phinia khỏa thân trong phòng tắm của mình. Để xem nào, Phinia thì thầm bằng giọng khàn khàn bên tai, nhưng dường như Bua có lẽ đã chờ đợi lời đề nghị này từ rất lâu rồi, nên mới không một chút do dự mà đáp lại. Cảm nhận đôi môi quen thuộc ngày nào in lên trên cổ mình, sau đó là một cái cắn nhẹ nhàng, như thể Phinia biết chính xác cách để làm khơi gợi ham muốn cháy bỏng tận sâu trong người Bua. Đêm qua vẫn chưa đủ sao? Chưa đủ, hơi thở ấm áp của Phinia phả lên cổ Bua, ngay lập tức khiến Bua cảm giác toàn thân như đang bị thiêu cháy, từng dây thần kinh như đều được kích hoạt. Và, sẽ không bao giờ là đủ. Lúc này, tất cả những gì Bua cảm nhận được chính là sự khát khao mãnh liệt từ Phinia, một khát khao đang chờ cô đáp ứng. Đôi tay Bua chậm rãi lướt dọc trên cơ thể Phinia, đôi môi của họ dường như không thể tách rời nhau, và chuyện ngâm mình trong bồn tắm sau đó đã chuyển thành một cuộc giao hoan vô cùng thân mật, đầy cuồng nhiệt. Có em ở bên, Phin sẽ chẳng bao giờ thấy đủ, hoa sen nhỏ à. Câu nói ấy đã xua tan mọi mệt mỏi trong Bua, để rồi giờ đây, điều duy nhất cô muốn làm chính là đáp lại mọi mong muốn của Phinia. Khi bàn tay Bua chậm rãi di chuyển trên cơ thể Phinia từ từ miết xuống dưới, ngay lập tức Phinia vì không thể kiềm chế đã khẽ rên lên đầy ham muốn.
Cô ấy dựa toàn bộ cơ thể mình vào người Bua, nhắm mắt lại, như thể thả tâm hồn trôi theo từng cử chỉ vuốt ve của người yêu. Bua, cơ thể Phinia khẽ run lên, áp chặt lấy Bua khi bàn tay ấy tiến đến nơi mà Phinia khao khát nhất. Đôi chân Phinia run rẩy, là mặt nước khẽ gợn sóng. Khao khát chiếm hữu đã khiến cô ấy vòng tay quanh cổ Bua, kéo Bua đến gần hơn để trao đi một nụ hôn nồng cháy. Phin mới chỉ dạy em vài lần, vậy mà em đã thuần thục như thế rồi, tiến sĩ Bua. Phinia trêu chọc nói, khiến Bua không nhịn được mà cười rạng rỡ. Em làm sao dám, môi Bua áp vào cổ đối phương, phá hỏng hình tượng của vị tiến sĩ nổi tiếng với việc cân bằng cột sống của trái đất, như tiến sĩ Phin chứ, hơi thở ấm nóng khiến cơ thể Phinia bất giác run rẩy. Ngay sau đó thì, nhịp điệu chuyển động bàn tay của Bua dần trở nên nhanh hơn, mạnh mẽ hơn, làm hơi thở Phinia vốn đã vội nay lại càng gấp gáp hơn đến mức cô ấy để mặc cho cơ thể uốn mình theo từng chuyển động của Bua, khiến làn nước trong bồn tắm tiếp tục dao động mạnh bởi sự giao hòa của họ. Bosaya chưa bao giờ nghĩ rằng họ sẽ đi xa đến mức này. Nhưng điều đó không quan trọng, bởi vì người quan trọng nhất đối với cô hiện tại đang ở đây, ngay trước mắt cô. Bua cảm thấy lần đầu tiên cô có thể thẳng thắn bày tỏ tình yêu sâu sắc của mình dành cho Phinia mà không một chút e ngại. Bua, Phinia khẽ gọi, ngước nhìn Bua. Sao thế, em yêu? Bua dịu dàng thì thầm bên tai Phinia. Phinia mở mắt, ánh nhìn say đắm hướng về Bua. Nghe em gọi Phin như thế, Phin đã thực sự hoàn toàn bị em chinh phục rồi. Còn em thì chưa bao giờ dám nghĩ sẽ nghe được điều đó từ Phin đấy. Bua mỉm cười đáp lại, em làm tốt chứ? Rất tốt, Phinia trả lời, giọng nói gần như biến mất trong không gian. Cô ấy nhìn Bua, ánh mắt tràn đầy sự mê đắm trước khi nhắm mắt lại và cảm nhận từng cơn sóng khoái lạc ngay sau đó tiếp tục cuộn trào trong cơ thể mình. Bua, hơi thở của Phinia ngày càng trở nên gấp gáp hơn, cơ thể cao gầy của cô ấy run rẩy, uốn lượn theo từng chuyển động của Bua, sau đó thì đạt đến đỉnh điểm của khoái cảm, để rồi hòa quyện trong thanh âm rên rỉ đầy thỏa mãn. Phin ổn chứ? Bua nhẹ nhàng hỏi, một tay rời khỏi vị trí đỡ Phinia, tay còn lại vén vài sợi tóc ướt đẫm mồ hôi dính trên khuôn mặt cô ấy. Dù cả hai vẫn còn ở trong bồn tắm cùng với làn nước đã vơi đi ít nhiều vì những chuyển động mãnh liệt của họ. Phin ổn, Phinia trả lời, giọng nói pha chút mệt mỏi nhưng đầy mãn nguyện. Rất ổn, cô ấy càng rúc sâu hơn vào trong vòng tay Bua, để mặc bản thân chìm trong hơi ấm và sự an toàn mà người yêu mang lại. Phin, hôm nay Phin sao thế? Sao lại nồng nhiệt như vậy? Chẳng lẽ Phin không được phép nồng nhiệt với người yêu của mình sao? Phinia bật cười, đáp, em vẫn cứ có cảm giác kỳ lạ mỗi khi nghe Phin gọi em là người yêu đấy. Nhất là khi trước đây Phin toàn chỉ gọi em là Bua Loi, Bai Bua, hay là cô nhóc phiền phức gì đó thôi. Bởi vì khi đó, em thực sự rất đáng ghét. Phinia cố tình nói, rồi nhếch môi cười, bây giờ cũng vẫn đáng ghét y như vậy. Được thôi, thế thì, Bua nhún vai, vờ như không thèm quan tâm nữa, đừng yêu em nữa. Đôi môi Phinia lại tiến đến gần Bua hơn. Trước đây, mỗi khi bị em chọc tức, Phin chắc chắn sẽ cãi tay đôi với em. Nhưng còn bây giờ thì, Phinia nở nụ cười đầy tinh nghịch, Phin sẽ hôn em, vậy ra em lúc nào cũng luôn là người chịu thiệt ha. Bua nói bằng giọng điệu như thể hiểu chuyện. Sau đó, bầu không khí rơi vào im lặng một lát. Phin, Bua sau đó bỗng nghiêm túc gọi, ánh mắt xoáy sâu vào đôi mắt Phinia. Cảm ơn Phin, cảm ơn vì đã luôn ở bên em kể từ vụ tai nạn máy bay đó xảy ra. Nếu không có Phin, em cũng chẳng biết phải làm sao. Bua, Phinia lên tiếng, giọng nói mang theo đầy sự kiên định, em biết không, tất cả những gì chúng ta trải qua đã giúp Phin nhận ra một điều, rằng đâu là nơi mình thuộc về. Cô ấy nhìn sâu vào mắt Bua, ánh mắt vô cùng chân thành. Phin biết ơn tất cả những gì đã đưa Phin đến bên em, đặc biệt là em đó, Bua. Câu nói ấy khiến Bosaya khẽ nhướng một bên mày, riêng Phinia thì tiếp tục nói. Cảm ơn em vì đã cho Phin một cơ hội, dù rằng Phin chẳng bao giờ dám mơ tới, và có lẽ Phin mới là người không xứng đáng nhất để nhận được nó. Phinia nhẹ nhàng nâng khuôn mặt của người mình yêu lên, nói tiếp, Bua, em thực sự quá bao dung với Phin rồi. Có lẽ là vì, hoa sen nhỏ này đã bị tiến sĩ Phin mê hoặc mất rồi. Thật sao, tiến sĩ Bua? Em không hề trao cơ hội, Phin à. Bua đáp, là chính Phin đã giành lấy nó. Phin đã chứng minh cho em thấy, rằng Phin đã không còn là Phinia đáng bị đánh cho tỉnh ngộ bằng một cái xẻng, cũng không còn là Phinia độc địa như ngày xưa nữa. Phin vẫn luôn giữ đúng lời hứa của mình, nên là em tin chắc cơ hội sẽ luôn đến với những người xứng đáng. Cảm ơn em, Bua, cảm ơn vì sự tin tưởng em dành cho Phin. Sự tin tưởng của em dành cho Phin còn sâu sắc hơn cả niềm tin em dành cho bản thân đấy, Phin à. Bua nhẹ nhàng đặt tay lên ngực trái của Phinia, nơi cô có thể cảm nhận rõ nhịp đập mạnh mẽ và rõ ràng từ nơi trái tim cô ấy. Em tin không nơi nào đáng để em tin tưởng hơn ở nơi này. Phinia áp sát Bua hơn, mặc dù chẳng còn khoảng cách nào giữa họ. Vậy rốt cuộc điều Phin muốn thực sự là gì nào? Tiến sĩ Phin. Phin chẳng muốn gì cả. Phinia khẽ đáp, sau đó nhắm mắt lại, Phin chỉ muốn giữ yên như thế này một lúc thôi. Dạo gần đây, Phin chẳng còn thời gian quấy rầy em trong phòng thí nghiệm. Đúng là trở thành con cưng rồi. Lần này đến lượt Bua trêu chọc, riêng Phinia thì bật cười. Chắc vậy quá, vị tiến sĩ đến từ anh nói, mà, nếu không có giáo sư, Phin có lẽ cũng sẽ chẳng bao giờ trở thành tiến sĩ Phin, và có lẽ cũng sẽ chẳng thể gặp được em. Vậy cho nên, Phin thực sự hài lòng với tất cả. Nếu giáo sư mà biết điều này, bà ấy chắc chắn sẽ vui lắm đó, Phin. Bà ấy thực ra đã sớm biết rồi, chỉ là không nói ra thôi. Bà ấy thích để chúng ta tự nhận ra. Phinia cười nói bằng cảm xúc thấu hiểu. Hơn nữa, vì chúng ta được giáo dục bài bản, tất nhiên phải tự suy nghĩ chứ. Ha ha, Bua nghe thấy thế liền bật cười. Bà ấy cứ như thể ném chúng ta ra giữa đại dương, rồi bảo, chúc các em may mắn, học trò của tôi, vậy. Phinia bắt chước điệu bộ của giáo sư, khiến Bua cười càng lớn hơn. Em sẽ đề cập điều này với bà ấy. Trưởng phòng thí nghiệm Bosaya lên tiếng, sau này trở thành giáo sư, Phin chắc chắn sẽ nói lại y hệt những điều vừa rồi cho mà xem. Tin em đi, có lẽ vậy, Phinia khẽ đáp với vẻ mặt thư thái. Giáo sư chắc chắn sẽ rất tự hào về Phin, cũng giống như em tự hào về Phin vậy. Nghe thấy câu nói đó, Phinia ngay lập tức chăm chú nhìn sâu vào mắt Bua, mỉm cười, tình cảm nói. Phin yêu em, Bua. Bua cười, đáp lại.
Em cũng yêu Phinia.